Chào quý khách. Chào mừng đến với hãng hàng không Hồng và Xanh. Mời bạn đến đây. Nhìn tuyệt vời quá. Quán hô, màu hồng. Được rồi. Người tiếp theo. Wow, xanh dương, tuyệt vời. Đi nào, đưa hành lý của bạn cho tôi. Giờ nó thành màu hồng rồi. Tuyệt vời, vui lòng đi đến khu vực màu hồng. Cảm ơn bạn rất nhiều, mình yêu màu hồng. Nào nào, đến lượt bạn rồi. Đây nè, chiếc vali của mình đã đổi màu rồi. Vui lòng đi đến khu vực màu xanh dương. Được rồi. Mình nóng lòng chờ đợi chuyến bay của mình. Xin chào. Đến giờ lên máy bay. Đi thôi, nào. Chào mừng quý khách lên máy bay. Wow, mình thích nó. Xin chào, rất vui được gặp bạn. Nè, Màu sắc thật là đẹp. Có gì đó không ổn. Không. hả? Bạn phải đi đến khu vực màu xanh dương và bạn phải chọn màu hồng. Được rồi. Thắt dây an toàn, chúng ta sắp cất cánh rồi. Chúc quý khách có một chuyến bay vui vẻ. Được rồi. Đi nào. Mọi thứ đều ở đúng vị trí. Chán quá đi. Xin lỗi, bạn có dự định tham gia hoạt động nào không? Tất nhiên rồi. Màu xanh dương dành cho bạn. Cảm ơn. Và một chiếc màu hồng cho bạn. Cảm ơn. Mình chọn vẽ. Wow. Yeah. Tuyệt quá. Đây rồi, hãy chuẩn bị bảng màu của bạn. Hả? Chỉ có màu xanh dương thôi hả? Được rồi. Hả? Chỉ có một màu thôi hả? Wow. Mình ước mình có nhiều màu hơn màu xanh dương. Hãy chia sẻ màu sắc. Đây nè bạn. Họ đang làm gì vậy? Nếu bạn trộn màu xanh dương và màu hồng, bạn sẽ có màu tím. Wow. Bạn đã trộn các bảng màu à? Tại sao không? Nghệ thuật dành cho tất cả mọi người. Ồ. Đến giờ hoạt động rồi. Hả? Cái gì vậy? Đây là búp bê của bạn. Và đây là xe của bạn. Cảm ơn bạn. Ồ. Mẹ ơi, Cô bé đáng yêu quá. Búp bê đáng yêu quá. đi thôi nào. Ôi, ôi không. Thật là vui. Wow. Xe ngầu quá đi. Bạn có thể cho con mình đi nhờ xe được không? Được chứ, hãy thử nào. Cùng lên đường nào. Woohoo. Yeah. Tuyệt vời. Wow. Nhanh quá. Tút. Hả? Những món đồ chơi này không được chơi chung với nhau. Nhưng mà chúng mình thích chơi cùng nhau mà. Và chia sẻ đồ chơi thật là vui. Hả? Còn gì nữa ta? Chế độ công chúa. Wow. Mình không thích làm công chúa. Wow. Mình đang ở chế độ anh hùng. Hãy thử xem nào. Wow. Mình là một siêu anh hùng. Tuyệt vời. Mình có thể thử chế độ anh hùng của bạn không? Được, chắc chắn rồi. Đi nào. Cảm ơn bạn. Chế độ anh hùng. Mình là một siêu anh hùng. Yeah. Chúng ta có thể chọn những gì mình muốn. Tốt hơn nhiều rồi. Chúng ta là bộ đôi siêu anh hùng. Tuyệt vời. Bắt thẻ. Mình có siêu năng lực. Ồ. Bạn ổn chứ? Tuyệt vời. Ồ không. Mình ổn mà. Hả? Ý. Các bạn,
Chế độ siêu anh hùng chỉ dành cho phe xanh. Không như vậy nữa. Mình đói quá. Mình cũng vậy. Chúng ta cùng gọi món ăn nào. Yeah. Cái này nè. Đam đam đam. Đồ ăn tới rồi đây. Mình không thích bánh cupcake dâu tây. Cái gì? Và mình không thích bánh cupcake Việt Quốc. Đó là các quy tắc. Hả? Chúng ta đổi màu cho nhau nha. Ý kiến hay đó. Ôi, mùi thơm quá. Ngon tuyệt. Ồ không. Ôi không, có chuyện gì vậy? Cứu! Đó là một cơn bão sấm sét. Hả? Cơn bão đã qua. Cái gì? Ôi, Ôi không, mọi thứ đã rối tung lên. Pha trộn cái màu sắc thật thú vị. đúng, giờ nó làm cho mọi thứ trở nên tốt đẹp hơn. Hả? Có lẽ màu sắc không phải là yếu tố quyết định tất cả. Đúng rồi. Tạm biệt. Tạm biệt. Chú ý, máy bay đã hạ cánh. Hả? Chạy đi. Đến giờ lên máy bay. Đi thôi nào. Chào. Đây là hộ chiếu của mình. Nhìn không giống bạn. Hả? À, xin lỗi. Đã duyệt. Của bạn đây. Cảm ơn bạn. Đến lượt mình. Vâng, cùng kiểm tra nào. Không. Ôi, không. Đã duyệt. Cảm ơn bạn. Tạm biệt. Tam. Chào mừng quý khách. Xin chào. Xin chào. Đây là vé của mình. Ghế của quý khách là 1A. Cảm ơn. Wow. Ghế của quý khách là 2A. Cảm ơn. Cẩn thận. Ao. Bạn ổn chứ? Ổn. Hành lý đã được chất lên máy bay. Được rồi. Tạm biệt. Chào mừng đến với hãng hàng không bằng bìa cứng. Vui lòng thắt dây an toàn như thế này. Được rồi. Hiểu rồi. Xong. Tuyệt vời. Hả? Ôi không. Đừng lo lắng, mình sẽ giúp bạn. Hả? Cái gì vậy? Đã sẵn sàng. Hả? Cậu có chắc chắn về điều này không? Chắc chứ, tất nhiên rồi. Sự an toàn của bạn là ưu tiên hàng đầu của mình mà. Hả? Được rồi. Thuyền trưởng đã đến rồi. Tạm biệt. Đi thôi nào. Hả? Cái gì đây? Ôi, dừng lại. Hả? Cơ trưởng, chúng ta đang bay cao quá. Chúng ta đang ở trong không gian. Ồ, là lỗi của tôi. Đến giờ ăn trưa rồi. Ngon quá. Ui, Hãy chọn món ăn của bạn nha. mình ăn mì Ý có được không? Được rồi, đây nha bạn. Cảm ơn. Và mình sẽ ăn một chiếc bánh cupcake. Chúc bạn ngon miệng. Cảm ơn. Bìa cứng hả? Nó không có thật. Có chuyện gì vậy? Bạn không thích bìa cứng của mình à? Đúng, chúng mình cần thức ăn thật. Đây là bánh cupcake của bạn.
Wow. Giờ thì quý khách đã hài lòng chưa? Rồi. Tuyệt vời. Ừm. Ừm. Ôi, đã đến giờ nghỉ giải lao rồi. Hey. La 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 la. La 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 la. Ai đang lái máy bay vậy? Đừng lo lắng, chuyến bay sẽ sớm tiếp tục thôi. Yeah. Woohoo. Wow. Hả? Hả? Đây là chương trình yêu thích của mình. Thật sao? Gì vậy? Bây giờ đã có nhiễu động sao? Ôi không. Giờ nghỉ của mình đã kết thúc rồi. Hẹn gặp lại. Cái gì vậy? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Chúng ta an toàn rồi. Đúng. Hiện tại thôi. Diana, cứu với. Sao mà nóng quá vậy? Dung nham. Cứu với, cứu với. Chuyện gì vậy? Nhìn đi. Đây là thời điểm tuyệt vời để nấu nướng đó. Cái gì? Ha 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 ha. Tuyệt vời. Hả? Tạm biệt. Cơ trưởng, sàn nhà là dung nham. Hả? Kích hoạt vòi sen khẩn cấp. Hả? Cảm ơn cơ trưởng. Yeah. Dễ như ăn kẹo. Đi nào. Hả? Ôi không, nó đã bị hư rồi. Ôi không, tiếp viên hàng không, cứu. Wow. Hả? Cái gì vậy? Mình có thứ gì đó. Hả? Ôi, hãy làm gì đó ngay bây giờ đi. Được rồi, thư giãn nào. Đây rồi nè. Cảm ơn bạn. Cảm ơn. Wow. Yeah. Xong rồi, quang hô. Yeah. Giỏi lắm. La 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 la. Hả? Không đời nào đâu. Hey. Mình sẽ sửa nó. Hay. Tuyệt vời. Ai đó kéo mình vào đi. Mình bị kẹt rồi. Đi nhanh nào. Chúng ta còn sống. Yeah. Hả? Wow. Một công viên giải trí. Đi thôi nào. Yuppie. Hả? Cơ trưởng, bạn đang làm gì vậy? Tạm biệt mọi người, chúc may mắn. Hả? Yeah. Quang hô. Tiếp viên hàng không. Vâng, có chuyện gì vậy? Xin lỗi, viên cơ trưởng đã nhảy dù khỏi máy bay rồi. Đừng lo lắng. Ơi, mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát. Được rồi. Nhìn kìa, đó là cái gì vậy? Cái gì? Tuyệt vời. Hả? Ồ. Chạy thôi. Mình sẽ làm cơ trưởng. Đúng. Hay da. Hay
Wow. Ồ, chào. Hả? Cái gì chứ? Cảm ơn quý khách đã chọn hãng hàng không bìa cứng. Hẹn gặp lại. Không. Hôm nay chúng ta sẽ đi nghỉ dưỡng. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Yeah. Đi thôi. Đi nào. Hả? Xin chào. Xin chào Xin sĩ quan. chào. Ba hy vọng các con không che giấu bất cứ điều gì bất hợp pháp nha. Không Dạ ạ. không. Hãy kiểm tra xem nào. Nào nhanh lên, đến đây nào. Xin lỗi các con, ba không thể cho các con vào. Không được phép mang kẹo theo đâu. Thật không công bằng. Ồ không. Yeah. Wow. Mình muốn mang kẹo lên máy bay. Mình cũng vậy. Các bạn ơi, mình có một ý tưởng lén đem kẹo lên máy bay nè. Là ý tưởng gì vậy? Người giàu luôn có một số đặc quyền. Oh. Ồ, không. Dừng lại. Ba cần phải kiểm tra trường hợp của con. Đây chính là Roma, là người giàu nhất và nổi tiếng nhất trên toàn thế giới. Đúng vậy. Dù sao thì ba cũng cần phải kiểm tra trường hợp của con. Không, chúng con sẽ kiểm tra ba. Kiểm tra ông ấy nào. Cái gì? Giơ tay lên. Ba an toàn rồi, ba có thể đi ngay bây giờ. Không. Dừng lại. Điều gì đang xảy ra vậy? Không các con. Ba không thể để các con mang những khẩu súng này lên đâu. Dạ được. Nhanh lên, các con có thể đi rồi. Cảm ơn ba. Yeah. Nhưng đây không phải là thứ có giá trị nhất trong trường hợp này. Nhìn này. Đó là kẹo. Wow. Yeah. Kẹo. Đi thôi. Không có đủ kẹo. Chúng ta cần phải mang lên nhiều hơn nữa. Đúng vậy. Vậy. Đi thôi nào. Yeah. Hãy thử lại nào. Được rồi. La. Dừng lại. Hả? Các con đi đâu vậy? Chúng con là nghệ sĩ và chúng con sẽ đến một chương trình trưng bày. Chúng con chỉ mang theo đồ dùng nghệ thuật thôi. Để ba kiểm tra xem nào. Các con có thể đi. Cảm ơn Cảm ba. ơn ba. Yeah. Đã đến giờ ăn. Ngon. Đúng vậy, cuối cùng cũng đã đến lúc rồi. Thật. Rất ngon. Mình bắt được rồi. Chúng ta cần nhiều kẹo hơn. Đúng. Đi thôi. Đi thôi. Không bao giờ thấy đủ kẹo hết. Đúng. Đi thôi. Dừng lại. Các con đang đi đâu vậy? Lên máy bay ạ? Ba sẽ kiểm tra đồ đạc của các con trước. Nhanh lên. Dạ. Dạ. Ôi không. Làm tốt lắm các bạn. Đi thôi. Đi thế nào? Mọi người ăn một ít đi. Được. Ngon. Ngon. Cái này dành cho mình. Rất là ngon. Chúng ta hãy đi lấy thêm kẹo nào. Đi thôi. Hãy lấy thêm kẹo mang lên máy bay. Đúng. Wow. Các con là ai? Chúng con là những ngôi sao nhạc rock. Yeah. Yeah.
Ba rất yêu nhạc rock. Các con có thể đàn guitar cho ba nghe thử không? Dạ được. Ôi không. Nè, con là nhạc sĩ giả. Chạy đi. Ồ, Xin lỗi. Đã đến lúc tổ chức tiệc bóng đá. Đi thôi. Đi thôi. wow, này đội bóng. Xin chào, chúng con là những cầu thủ bóng đá. Và đây là quả bóng của chúng con. Nó có mùi như một chiếc bánh và có vị như một chiếc bánh. Hả? Đó là bánh sinh nhật của bạn con. Bà có thể tham gia với chúng con ạ. Thật sao? Dạ, đi thôi. Đi nào. Đi thôi nào. Ừm. Hãy ăn